The Sangha will great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Hướng đến đại đức tặng thịnh, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, thịnh duyên diệu pháp luân giao đạo hạ môn, như há liêu sanh thoát tư đi vô đạt là tốt chứng vô sanh. How much of the blessed, noble, and perfectly enlightened one? Nam mô Sa Đôn Thô Su Chê Đô Ye A La Hơ Đi San Miao San Phu Tô Xie. Nam mô Ta Thắc Tha Đô Ya Đa Đa A La Ha Đề Tam Miao Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now it's I forgot. Sorry. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom and thus come one true and actual meaning. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu bo jin jian wen de shou chi yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Venerable novices, and all good advisors and so forth. Chư Phật菩萨, Liêu Tử, Chư Phụ Sang Rần,各位沙弥、沙弥尼，各位善知识，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa lục tổ, hòa thượng Tướng Hóa, quý vị người xuất gia và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. Today is the 27th of April. Oh, so fast! The end of April already. And we're here in Rosemead, California, to continue to discuss the Vajra Sutra. You should be on slide 769. In this context, the Buddha says that the Bodhisattvas they have countless blessings because they receive no blessings. Okay? Okay. So the Buddha, so Subhuti wondered what is meant by not receiving the blessings, the Bodhisattvas not receiving blessings. Because fundamentally, when you do a good deed, then you create merit and virtues. And how come when we do that, we receive blessings, we get blessings, and how come the Bodhisattvas, when they do merit and virtue, they do good deeds, they don't receive blessings? So Subhuti wonders about that. And so the Buddha explains that to not receive is to say that the Bodhisattvas do not receive, contrary to the Arhats, okay,
or ordinary people because they do it without any greed or attachment. Cái phần Đức Phật giảng là tại sao kinh nói là Bồ Tát tạo công đức, phước đức mà không có thọ phước đức, nghĩa là sao? Nên Phật mới giảng bên cái đại thừa đó, tinh thần đại thừa nó khác bên cái nguyên thủy với là người phàm phu ở chỗ đó không thọ, có nghĩa là họ không thọ phước đức, có nghĩa là họ không có một cái lòng tham lam, cũng không có cái chấp trước gì cả. Okay. To not receive means that when the Bodhisattva practice the six paramitas as if they're not practicing. Cái thứ nhất, họ không thọ. Tại sao? Tại vì họ khi mà họ tu cái pháp lục ba la mật á, thì họ không thể họ tu. Is it clear? First of all, how can you receive anything? You see, when you practice six paramitas, khi quý vị hành cái pháp lục ba la mật đó, người Bồ Tát là hành cái pháp lục ba la mật. Okay? All the bodhisattvas, what they do all day is they practice the six paramitas, believe it or not. Những cái vị Bồ Tát á, cả ngày á, là họ tu cái pháp lục ba la mật. Unlike you, okay, where you spend your time making money and doing all the things that you do every day. The bodhisattvas, every single action, every single thing they do is the execution of the six paramitas. Không giống như phàm phu như chúng ta, là mỗi ngày người phàm phu chúng ta là đi làm việc, đi làm tiền, đi ăn uống, đi vui chơi. Người Bồ Tát đó, cả ngày họ ngày đêm họ chỉ tu cái pháp lục ba la mật thôi. Đó là sự khác biệt với người Bồ Tát với chúng ta. Is it clear? It's not like you when you cultivate. You say, okay, I have like Ginny. I have to drive to the temple today, because it's an important lecture called Vajra Sutra lecture, and I want to to plant blessings with this wonderful Dharma of the Buddhas. Nhớ như cái cô này, cô Đại Hàn, cô nói là bữa nay nghe giảng kinh Kim Cang quý lắm mà. Kim Cang là trồng cái phước đức để mà sau này thành Phật đó, không phải chơi đâu. Muốn thành Phật là phải tu cái pháp này. Everyone who wants to become a Buddha needs to learn about Vajra Sutra, the Prajna Paramita Dharma. So it's very important to go and investigate the Prajna Paramita Dharma door, okay? Thành cái chuyện mà cái gì mà tới mà tham gia cái chuyện giảng pháp, nghiên cứu về cái pháp bát nhã này là chuyện cực kỳ quan trọng. Tại sao vậy? Nó giúp quý vị thành Phật sớm hơn. Because the more you plant blessing in Vajra with the Prajna Paramita Dharma door, the quicker you become a Buddha. Sounds good? Are you all awake now? Okay, very good. So you see, for all of us, we see ourselves making the effort, taking time from our personal life to go and investigate and learn and invest in investigating. 我去喝过那个咖啡啊。这个讲法的时候口渴可以啊，口渴啊，不一样的啊，谢谢你啊。So we see ourselves investing in investigating this Dhamma door. The Bodhisattvas, if there any Bodhisattva amongst you, you come to a Sutra lecture, it's the same as going to the supermarket, believe it or not. Oh yeah. Because everything they do is practicing Mahayana. Seriously. Okay? That's a big difference. They don't grumble. And if they go to a Vajra Sutra lecture, they say, oh my God, this afternoon, here goes my 3 hours. Half hour of drive each way.
And I have to go back and clean the house, do the household chores. My husband yells at me for neglecting him. So you see, the bodhisattvas, they practice these bodhisattva dharma doors. They don't see it as practicing at all. For us, we see practicing. Why? Quý vị thấy không? Người phàm phu chúng ta mà tu tới đây chùa mà tu nghe kinh đó, là coi rõ ràng thấy mình hy sinh cuộc đời, mình hy sinh bỏ thì giờ ra để mình mà đi tu, để mình đi học Phật pháp, đúng không? Thấy rõ ràng cái sự hy sinh lớn lắm. Còn Bồ Tát là cái đâu có ai tới chùa mà nghe pháp là cái chuyện gì ghê gớm đâu. Họ đi chợ cũng là tu, mà họ tới chùa nghe giảng kinh cũng là tu. Tất cả đều là tu lục độ. Yes sir. We see ourselves practicing Buddhism because we see ourselves as doing everything that we do. That's right. We're always seeing ourselves doing whatever it is. Yeah, but I asked you, sir, when you go out and work and make money, you see yourself practicing Buddhism or you see yourself making money? Suppose someone asks you to do a performance. You see yourself practicing the 6 parameters or you see yourself making money? I see myself doing performance. Doing performance. I rest my case. You see that? That's a big difference. The bodhisattvas, sir, on the other hand, if they go and perform, he actually is practicing the 6 parameters, believe it or not. Do they see themselves as practicing the 6 parameters? Or do they just do it? That's a trick question. I will not answer that. Why is it a trick question? Because what do I know about bodhisattvas? Okay, number one, nice try. Can't trust these Americans. Number two, okay, if it's a bodhisattva, okay, then they don't see themselves practicing the 6 parameters at all. I just said it. Okay, so why do you ask me again? So therefore I see it as a trick question. Okay, is it clear? Yeah. So, quý vị thấy không? Cái ông này, ông tới nghe đó là nghe kinh cũng là 3 năm rồi. Ông miss có lecture có 3-4 ngày thôi. Mỗi tuần đều tới vác cái xác tới mà nghe giảng kinh Kim Cang này. Thì ông hỏi, vậy chứ sự khác biệt người phàm phu ra sao? Thầy nhắc lại, tôi nói như ông khi mà ông làm ca sĩ, người ta mời ông lên đó, để mà hát một bài ca, thì ông nghĩ ông là đang tu Bồ Tát đạo hay là ông đang làm thiền? Thì ông nói tôi đang làm thiền. Tại vì nó ngược lại người Bồ Tát đó. Khi người ta được mời lên sân khấu mà biểu diễn đó, người Bồ Tát đang tu lục độ. Tuyệt vời như vậy. Okay. All right. So now, when they practice, when they perform, when this bodhisattva performs on the stage, sing a song on the stage, okay, he's actually practicing the 6 parameters. Okay. Now, does he see himself practicing 6 parameters? No, he doesn't. Quý vị phải nhớ cho rõ chuyện này. Cái người Bồ Tát khi người ta người ta đang biểu diễn trên sân khấu đó, thì người phàm phu mình coi đó là họ đang biểu diễn. Người Bồ Tát coi là họ đang tu lục độ. Họ thực sự đang tu lục độ mà người phàm phu mình không thấy được thôi. Okay. Thì cái vấn đề chính là lúc mà người Bồ Tát làm như vậy, người ta đang coi các ngài đang coi các ngài tu lục đạo là không? Thì cái câu trả lời là không. Any problem with that answer? No, the bodhisattvas, when they're practicing the parameters, they don't see themselves as practicing parameters. Not at all. They don't. Okay? And therefore, if you don't practice, how are you supposed to receive blessings? Nếu quý vị mà không có tu cái pháp, nếu cái chứng bản thân mình mà không thấy mình đang tu đó, cái pháp đó, thì tại sao mình phải nhận cái phước đức làm cái gì? Is it clear? If you don't see yourself doing the 6 parameters, practicing 6 parameters, then why should you receive the blessings for it? Yes, sir. You must have an opinion. So where does the blessings go? Just spiritual. To us? Hopefully.
Không ngoại về chứ cái phước báo mà họ làm cái gì phiền nó đi đâu. Thì nói thì hy vọng là cái phước báo nó chia cho mình, mình được hưởng. What do you think? Where does it go? Huh? They're showering them on What? all living beings. No. Do they shower all living beings? No, they don't. Just like you, they feel some beings don't deserve to receive blessings. So the question is, where do these blessings go? The Chinese must have some kind of opinion. Yes? Where do these blessings go? He says that the Vietnamese are clever. They said that it goes to the community that this bodhisattva belongs to. Or the one that he prays for. It gets better. These Vietnamese are so crafty. Cái ông mấy người Việt Nam công nhận khôn dễ sợ luôn. Cáo già hết. Yes, anyone? Where does it go? Khoa. He doesn't show up for 2 months. He shows up, eats a beautiful lunch, and then he sleeps during my lecture. He said, "Oh, so peaceful here." Oh. Yes, where does it go? Go to everybody. Huh? Here go. Where does it go? Cái ông Bồ Tát hay gì đó, ngài Bồ Tát á, tu mà không thấy mình tu vậy, thì cái phước đó nó đi đâu bây giờ? Huh? No idea. Miss Mainland China, because there's a Taiwanese, Miss Mainland China, and sitting next to each other. Yes. 大陆的女人啊，你的想法是什么？女人啊。怎么样？还没听清楚，你翻译给他。The point here is that 那些菩萨，他们在修六度的时，不见自己修六度 ，OK？ 所以问题就是他所造的功德去哪里？对，有没有福报？Because if they don't see themselves doing the 6 parameters, why should they receive the blessings? Mình không thấy mình tu, tại sao mình nhận được cái phước? Nó vô lý. Right? 怎么样？不是，nói là hồi hướng công đức, nó không có hồi hướng. Bồ Tát không hồi hướng. The Bodhisattva, they don't dedicate it to the Filipinos. Forget it. Yes. Thân Hương nghĩ sao? Thân Hương nghĩ sao? Jin Xiang, 你的想法？我的想法就是恭敬và Bồ Tát tu tất cả phước báo có thể hưởng cho các Phật tử, những người có tu, hưởng cho các Phật tử có tu. She says she gives it all to the Buddhists alone, only. Only the real Buddhists who cultivate. I told you, these Vietnamese are very crafty. Mấy cái bà Phật tử là khôn ngoan dễ sợ lắm. Yes, sir. Anyone? Where does it go? Very important question. Dạ sao con? Thầy, cái phước này là cái phước vô lậu, thành ra cái giới hạn của nó mình có thể mình đi đâu hết. Nhưng mà nó có sẵn đó.
ví dụ như những người cần tu học thì là Bồ Tát sẽ tại ngay để cho cái phước báo để xem những cái để mà tu học cho những cái Nghe cái vấn đề con có thấy là cái phước á, đang tu lục độ, ai nói lục độ là có phước, đúng chưa? Tu lục độ có phước, mà Bồ Pháp tu lục độ mình thấy mình không tu sao mới có phước nữa? The fundamental question is, we all know that if you practice the 6 paramitas, you generate a lot of blessings. Agree? It's clear. That's the Buddhist teaching. However, the bodhisattvas, when they do the 6 paramitas, they don't see themselves doing 6 paramitas. How can they get any blessings? Huh? Miss Korea? No? Shall we sleep on it? Bồ Phật thầy, con suy nghĩ là Bồ Tát đã quá đầy đủ phước báo rồi. She said, give it to me. Chỉ để tu để mà hưởng thấy ra các người Phật tử chúng sanh được khổ sở, để mà giúp đỡ cứu khổ cứu nạn của chúng sanh. He says it goes to all the living beings. What do you think? Just because you don't see yourself creating blessings, does that mean you don't receive blessings? You really believe that? Do you? Do you? Tôi hỏi ngược lại cái vị. Nếu cái tâm các vị Bồ Tát lúc mà tu Bồ Tát đạo mà không thấy mình tu á, vậy có nghĩa họ không có phước hả? Sao có chuyện lạ vậy được? Let me correct for you. This is what makes the Bodhisattvas so superior to us. Thầy giảng cái vị nghe, bởi vì các ngài Bồ Tát nó đặc biệt hơn chúng ta chỗ đó. Các ngài tu mà không thấy mình tu. When they cultivate, they don't see themselves cultivating at all. That's why the blessings they have are incredible blessings. Thành ra cái phước báo họ khi mà họ không thấy họ tu đó, phước báo họ tạo ra kinh hoàng. Họ giàu không thể tưởng tượng được. They're incredibly blessed. Incredibly blessed. As long as you see yourself cultivating, your blessings are not the same level, the same as the Bodhisattva. Cái tâm mình còn thấy mình tu, cái phước báo mình tạo nó ít hơn Ngài Bồ Tát nhiều. Make sense to you or not? So far, so good? Yeah, but you still have to sit with where the blessings go. Where does it go? That was my question. Where do the blessings go? Oh, it was my question, excuse me, sir. It's my original question. You turn it into yours. So where does it go? It goes to Him. Tới Ngài. Where else does it go? What do you think? If force equals reaction, remember cause and effect, right? How can you say you do something good and nothing happens to you? That's baloney. That contradicts the law of cause and effect, wouldn't it? Nếu như cái vị nói cái Bồ Tát mà tạo phước công đức đó mà không đi tới ai, không về tới mình, thì đó là đi ngược lại cái luật nhân quả rồi, đúng không? Mình làm chuyện tốt thì tự động mình có phước, thì nói mình phủ nhận là mình công nhận nó cũng chừng nói chuyện thôi. Even if they say no, I'm not cultivating, no, I'm not giving it to you, no, I'm not doing anything important, but they still receive blessings, aren't they? Is it clear? Just because you don't recognize it doesn't mean you don't. It amounts to beings. So far, so good? And that's the law of cause and effect. You do something good, you receive the blessings regardless. Okay? Cái luật nhân quả nó rõ ràng. Cái vị tu thì quý vị được cái phước. Thì đặc biệt cái Ngài Bồ Tát, người ta tu, các ngài tu mà không thấy mình tu, bởi cái phước họ nó lớn hơn mình nhiều. The only difference is the Bodhisattva, when they practice, they don't see themselves practicing at all. Therefore, they're incredibly blessed. The blessing it generates are just
unimaginable. So far, so good. That's why they can afford to be more generous than we are. Bởi cái phước họ báo họ nhiều, thành ra họ rất là rộng lượng. Lý do cái vị không rộng lượng tại cái vị nghèo. The reason you're not generous is because you're so poor yourself. You're so afraid. They don't have enough. Cái vị nghèo thì cái vị sợ mình chưa đủ. Don't look at me like that. It's not my fault. I assure you, the Bodhisattva don't ever sit there and say, oh my God, I gave too much. Oh my God, this is, what am I going to do tomorrow for lunch? They don't ever have a thought. Bồ Tát thầy cam đoan cái gì, Bồ Tát không bao giờ nói là bữa nay mình bố thí mình cho nhiều quá, cho cái bà kia nhiều quá rồi ngày mai tiền đâu mà ăn trưa đây. Không có đâu. Không bao giờ nghĩ cái chuyện đó hết. Cho là cho thẳng luôn. When they give, they give. Đó là cái khác biệt của Bồ Tát của mình. This is what makes a Bodhisattva. A Bodhisattva. Is it clear? Okay? So you see the point. So when you talk to a Bodhisattva, this is what is also another interesting aspect. So that's why they say, oh my God, Venerable Bodhisattva, you're wonderful. You're practicing the 6 paramitas. I'm so wonderful. I once asked a Bodhisattva. I asked him, please teach me the Bodhisattva Dhamma Door. Có một lần thầy hỏi ông Bồ Tát kia, ngài Bồ Tát kia hỏi là bạch Bồ Tát dạy cho con cái tu cái pháp Bồ Tát đạo. Okay, you know what he answered me? Biết hỏi ngài trả lời thầy sao? This is not too long ago. It's only years ago. Mấy cái là 10 năm trước, 10 years ago, maybe 20 years ago. I don't remember anymore. Maybe 20 kalpas ago. Những khi 2 năm trước, có thể 20 năm trước, có thể 20 triệu kiếp trước, thầy không nhớ nữa. Cho nên đại khái, I did ask a Bodhisattva once. I said, Venerable Bodhisattva, please teach me how, a Bodhisattva Dhamma Door. Hey, he's back. Hey! And now we can lecture. So I asked Venerable Bodhisattva, please teach me a Bodhisattva Dhamma Door. Okay. Thầy gặp cái Bồ Tát thì xin quỳ xuống, thì xin tới là bạch Bồ Tát, bạch ngài dạy giùm con cái pháp. Biết ngài trả lời sao? You know what they answered me? Or he answered me? Is he? Take a guess. I tell you all these nice stories, and even participating and all. Come on, text. Play with me. No one else would. Well, what do you think he answered? His answer was? He may have said, when you practice, see yourself as not practicing. Close. He says, I have nothing to teach you. I was so offended. I'm so offended. It's so mean. I mean, you think of me, Họ trả lời thầy sao? Họ nói là tôi không có gì mà dạy ông. Thầy giận dễ sợ luôn. She has many similar experiences where she was blamed. She was innocent and she was blamed, and then she didn't know how to explain it, how to justify herself, how to protect yourself. And certainly another person stepped forth and helped her out. And she feels the Bodhisattva helping. She hasn't got the experience where you ask Bodhisattva whether he says, I have nothing to teach you, go away.
nothing to teach you. Just go away. Is it mean? Is it mean? Hỏi ngược lại quý vị. Bồ Tát mà nói như vậy quý vị có giận không? Would you be offended? I don't know about offended, I'd be extremely disappointed. I guess I would be offended. I think he was a real jerk. So he's kind of a jerk. Ông miệng nói là ông Bồ Tát như vậy thì hỗn quá, sắc sược quá, tàn nhẫn quá. I have done exactly the same thing. Bây giờ thầy mà đi Bồ Tát thầy cũng nói như vậy nữa. See, the monk has a good time. Bây giờ cô thích dễ sợ lắm. She likes it. Wrong answer. Cái sư cô này vẫn chưa biết trời biết trăng gì hết. It was the right answer. Given the circumstances, I would have done the same thing, exactly the same thing. I have nothing to teach you. Okay? So anyway, thầy cũng trả lời như vậy. Thầy không có gì mà chạy. Tôi không có gì mà dạy ông đâu. Thầy cũng trả lời y chóc như vậy. Không đổi gì. I would not change a single word. Not even a facial expression. So you going back to the Vajra Sutra, you see this Bodhisattva, he practices the Bodhisattva, the 6 paramitas, which is the Bodhisattva Dharma doors. He doesn't see himself practicing at all. Thì thứ nhất thầy nhắc lại cái quan niệm này là người Bồ Tát, các ngài Bồ Tát khi mà họ tu cái lục độ, cái lục ba la mật này, là các ngài thấy các ngài không tu tí nào hết. Thì làm sao nghĩ mình nhận cái phước gì? Therefore, they don't even, the thought that I'm generating blessings at all doesn't even cross their mind. Thành cái tư tưởng mà nó tôi đang tạo phước này, nó không qua cái óc, không sinh ra luôn nữa. Isn't it wonderful? It's called freedom. Cái đó là cái tự do. You see? The free from generating blessings, even from the need to generate blessings. Họ không thấy họ cần tạo phước rồi, dễ sợ. Okay? And if you come to them and you remind them, oh, Venerable Bodhisattva, Master Yunghua just said, you are generating incredible amount of blessings because you don't think that you are generating blessings. He says, really? He's wrong. Rồi quý vị nghĩ lại như vậy. Nếu như mà quý vị tới nói, vị Bồ Tát nói là như thầy Vĩnh Hóa thầy nói đó, là theo cái lẽ của Phật giáo thì ngài đang tạo phước báu bất khả tư nghị, không thể tưởng tượng được. Thì ngài trả lời biết sao? Ngài trả nói không có đâu, ông Vĩnh Hóa ông sai rồi, không có nhiều đâu. He says it's not many. You see it. He says I don't know, it's not many at all. It's no blessings. You see that? Quý vị hiểu không? You see the point? Why doesn't he see as many? Tại sao các ngài nghĩ là không nhiều? Why does he not see it as many? Is he sort of retarded where he can't count or what? He hasn't learned mathematics yet or what? Arithmetic yet? Các ngài nghĩ là không có nhiều. Tại sao như vậy? Có phải là vì các ngài không biết cộng biết trừ hay là sao? Hả? No greed or attachment. Not paying attention. Why doesn't he see them as not many? Họ không nói là nhiều. Yes, Vicky. This is a fundamental concept in Buddhism. Okay? A lot of people understand the words. They don't understand the meaning of this principle. It says, you don't see as many. Why? Why not? Well, I was thinking
paramitas, and has that many blessings to be a bodhisattva, that it's just a way of life for them. So they just do it. They don't discriminate. They just do it. It's just a way of living. If you hear a person having 10 cars, you think it's many or few? Vậy thì hỏi quý vị, nghe một người đó có 10 chiếc xe, thì nghĩ đó người đó, quý vị nói người đó nhiều xe là ít xe. Who says it's many? Of course you all say it's many, right? But to have 10 cars, that's a lot. Or you have 3,000 pairs of shoes. That's a lot of shoes, right? Imelda, 3,000 pairs of shoes. That's a lot, right? But to the Bodhisattva, they don't see it as a lot or a few. It's all the same. Because of your discriminating mind, you still see it as few or as many. This is what this bullet means. It's not that it's not many, okay? It's just that they don't see it as many. Why not? For two reasons. Cái câu này ý nghĩa là họ không thấy nhiều là vì nó có ý nghĩa như vậy này, không phải là họ không phải nhiều. Okay? Ý nghĩa thứ nhất, họ nhiều quá đi, đối với vị là nhiều, đối với họ là không có gì hết. Quý vị thấy không? Đối với mình 100 đồng nó lớn, đối với một cái vị tỷ phú trọc phú 100 đồng là bất cắt. Gì đâu mà nhiều. You see, the first meaning is very practical, something you can understand immediately. To us, $100 is a lot, at least to me. But to Warren Buffett, $100 is nothing. Correct? That's the same thing. The Bodhisattvas are so blessed already. He doesn't see the blessings generate, even his, all these things he generates. He doesn't see them as many because he's so rich beyond your imaginations. Họ giàu, cái Ngài Bồ Tát giàu mà quý vị không thể tưởng tượng, giàu chừng nào luôn nữa đó, không cách nào tưởng tượng nổi. Thì đối với họ cái gì mà nhiều nữa đâu. Is it clear? Can you imagine a state you're so rich? You don't have to generate blessings anymore. Okay? You got it? That's a state of someone so rich, một cái người ta giàu đến độ như vậy. So far so good? This is what makes a Bodhisattva so special. Người Bồ Tát đặc biệt cái đó, không phải chừng chơi đâu. Okay. Number two, what's the second reason why a Bodhisattva does not see the blessings as many? Lý do thứ nhì, người Bồ Tát mà không thấy cái phước mình tạo ra nhiều là tại sao? Because he sees these blessings as intrinsically empty. How should I say it? Intrinsically. Okay. You see that? He sees these blessings, all these merit and virtues he generates. He sees nothing. They're empty. They're meaningless to him. Khi người Bồ Tát người ta có trí huệ chân chính, người ta thấy tất cả phước đức mà tạo ra đó là đều là không cả. Làm sao có nhiều với ít được? If it's all empty, why would you classify empty as few, little, or many? It's all the same. Emptiness is emptiness. Cái không nó chỉ là không. Không có nhiều, không có ít. If it's empty, it's not many, it's not few. Is it clear? Questions? Isn't it wonderful? Quý vị thấy cuộc đời nó sướng vậy đó. You're so free. You don't have to worry about many or few anymore. Nhà Bồ Tát sướng vậy đó, không cần biết ít, không cần biết nhiều. Không thấy ít, không thấy nhiều. Tự tại như vậy đó. Questions? No, precious. Next bullet. Không thấy phước báo là quý. For us, it's incredible because it enables us to get what we want. Quý là tại vì nó có giá trị, tại vì nó giúp mình đắc cái mình muốn.
The Bodhisattva, he says, is not even precious because basically it's empty and it's useless to them. They don't plan to use it. Không quý gì đối với người Bồ Tát, tại vì đối với họ họ không tính dùng nó nữa. Dùng làm cái gì? So far, so good? Okay? Next bullet. Is there any practice? Any paramita practice? Có cái lục độ không? The 6 paramitas, let me remind you. Again, we have to start. Buddhism 101 next Sunday, okay, just in case. 101, what the 6 paramitas are. Cái lục độ là cái gì? Number 1, thứ nhất là giving. The Westerners here, quite a few of them translate 布施 from Chinese as, you will not believe it, generosity. It's not generosity. Mấy người Tây phương bây giờ người ta dịch mấy danh từ Phật giáo ra tiếng Anh đó, thì họ dịch cái bố thí là dịch cái rộng lượng, chứ không phải là bố thí. Cái mình thấy dễ sợ. A distortion of the Dharma. A total distortion. A horrible distortion of the Dharma. It's not generosity. It will never be generosity. Nó không bao giờ có rộng lượng ở trong, chỉ là bố thí. What's the difference? Khác nhau chỗ nào? What is the difference between generosity and giving? Rộng lượng với bố thí nó khác nhau chỗ nào? Khoa, what's the difference between generosity and giving? So giving is not expect to get back. Generosity is so it comes with some benefits. Something else. Okay, very good, very good. Go back to sleep. Giving is giving of oneself in whatever way you want to give, monetary, whatever you have. Right. And it's not limited. It's whatever you have. Generosity is like how much? How generous are you going to be? It's kind of like putting like a clock. It's clear. This lady hasn't been generous yet, so that's what she's struggling with, generosity. Cái bài giảng mấy cái rộng lượng, thấy nó rõ ràng cái bà nào nói mà không vững là cái người này không có rộng lượng, chưa bao giờ rộng lượng hết. Never been generous before. Next person. Rộng lượng là không có ngược lại với cái hẹp hòi. This Vietnamese is crafty again. He says, generosity is the opposite of stinginess. Trật. Next. What is generosity versus giving? Sao cơ? Thì rộng lượng có nghĩa là mình sẵn sàng cho, nhưng mà trong cái sự rộng lượng, cái cho đó nó có cái mục đích, nó có cái tính toán. Cho nên cái giving out tức là mình cho mình cái cho mình cho. So generosity is that there is calculating. This guy is so American. Cái ông này Mỹ hóa quá nè. Yes, sir. And generosity is a quality, and giving is an action. Getting close. Rộng lượng là một cái đức, còn cái bố thí là chỉ là một cái hành động thôi. Yes, sir. This is American conspiracy theory. Let me put it this way for you. Can you be generous and not giving? Cái vị có thể rộng lượng mà không cho không? Can you be generous and not give? Thưa thầy, rộng lượng là mình cứ nếu mà mình được có bốc thí ở Việt Nam rộng lượng thì thôi, còn so với cái keo kiệt á, nếu mình không có rộng lượng mà keo kiệt mình đâu cho ai. Mình cứ để không cho mình. Let me help you. Can you give and not be generous? Yes. Yes, right? Yes. Can you be generous and not give? Yes. Absolutely.
Good answer. Finally, he gave a good answer. Yeah. Then what does generosity have to do with giving? Forgive. Yeah. You don't need to give. Forgive someone. You don't have to give, yeah. Vietnamese, these college students are too crafty as well. Huh? You can be generous and you don't have to give. How can you translate giving into generosity? It's nonsense. How can you be generous without giving in some? Okay. So I have a problem. Có người hỏi thầy, cái rộng lượng á, mình có thể rộng lượng mà không có bố thí. Thì người ta hỏi, thì ông Mỹ ông hỏi vậy chứ làm sao có thể rộng lượng mà không bố thí? Can you explain to me why you can be generous and not give? So someone do something wrong to you, you forgive them. But you don't give them anything. Just forgive them. Okay, rest a little bit, Khoa. It's okay. Yes? Yeah, Khoa, so I would have walked out of here 3 months ago. Now he sits there and takes it. It takes a verbal abuse. But then he complains, oh, he doesn't like me. Yeah, I'm not coming back. Yeah? Can you be generous and not give? Very fundamental question. Can you be generous and not give at all? I ask you. Thầy hỏi cái câu hỏi rất là quan trọng. Give it all, no. Mình rộng lượng mình không cho. Yes? Ví dụ như một cái người công nhân họ làm hư cái máy hoặc là cháy cái nhà, một cái ông chủ là không có phạt, không có gửi tù cảnh sát, đó là rộng lượng. He says, my worker burns up my factory, and I'm generous, therefore I won't put him in prison. See, the Vietnamese think the same mindset. It's not, it's craziness. I would put him in jail to help society. Yes? Can you be generous and not give? Can you? The answer is yes. I'll give you a clue. Yes. Of course. How? Can you give an example of someone who is generous, Ginny, and not give? Think. He's not written any books. Không có sách nào mà nói như vậy hết á. This is why we're covering a lot more in Mahayana and you ever find books. Bởi vậy cái này kiếm sách cũng được. Yes? Getting close. It's his right. Yes. It's right. It's your decision. 讲的时候是说，因为发生什么事情了，那个因为有事情引起的那个死也是被动的。那么如果是死的布施的时候，就是死的，那个送出去的，那个就是那个主动的。对啊，对。She's wrong, but I give her credit for it. Don't translate that. 不要翻译啊。I'm making fun of her. Okay, I give you an example. I'm generous to the Vietnamese only. I don't give to the Indians. Right? I don't give to the Indians. I'm generous to the Vietnamese. I'm very generous to the Vietnamese. But I just don't give to the Indians. What are you going to do about it? They said, don't look at me. I'm innocent. You see that? So the word generosity, you translate generosity from 布施, is wrong.
It doesn't cover all the bases. You agree? Nên quý vị thấy không? Nếu như quý vị mà rộng lượng cho người Do Thái mà không có bố thí cho con người Ai Cập thì quý vị đâu có gọi là bố thí được, đâu gọi rộng lượng là bố thí được. Does it make sense to you? It's distortion of the Dharma. They're kissing up to all these Caucasians and these foreigners. They said a Dharma called giving paramita, they translate it into generosity. It's nonsense. It's total nonsense. Một cái pháp, cái pháp bố thí mà dịch ra thành cái rộng lượng, nó trật lất. How can a monk possibly be explaining a Dharma like that? Một cái người sư làm sao giảng pháp được như vậy? It's kissing up to you. It's kissing up to you, Americans. I never saw it translated that way. Every time I see it, His friend told me. He went to the other temple. He followed them for 3 years. He started taking the classes in Buddhism. Okay? And he says they learn about 6 paramitas. And I said, my God, 6 paramitas. It will be another 10 years before I can teach the paramitas. And this guy learns about paramitas only. He says, 6 paramitas, generosity, morality, and so on. I said, generosity? I never learned it as a paramita. Remember that guy? You don't even pay attention when you're eating, do you? there's something else about it too. Generosity, you can kid yourself about being generous. Like you did this, you did that. But giving, there's no kidding about it. I ask you, sir, do you think of yourself as generous when you see yourself as generous? Not. If you're really generous, you don't see yourself as generous at all. Yeah. Agree? If you still see yourself as doing an act of generosity, you're not generous at all. You're petty, if you ask me. Right. People do kid themselves about it. They do think of themselves. Agree or disagree? If you give, why do you have to see yourself as generous? If you're really generous, why do you see yourself generous? You're so petty. You're not generous at all. Cái người mà rộng lượng á, mà tự coi mình là rộng lượng, cái người đó không phải thực sự rộng lượng đâu, phải chứ cô? Mình thực sự rộng lượng mà đâu có gì mà thấy rộng lượng nữa đâu. Cái rộng lượng thật sự không thấy mình rộng lượng. The true generosity is no longer seeing himself as an act of generosity. Okay? Yes, sir. I didn't understand how that it was an example of being generous but not giving. I'm generous to you because I like you. I'm not giving him. So two different things. Doesn't that require, how are you generous to me? Doesn't this involve some kind of giving? I want to give to you, but I don't give to him. It's at the same time. I'm generous to you, I'm not giving to him. That's by definition. But can you say the same thing of giving? I'm giving to you, but I'm not giving to him. That's why I'm generous to you, I'm not generous to him. I'm not giving to him. At the same time. Yes? So, Master, are you saying that to give is to give just to give, not with any discrimination? If you translate it as giving, then it has everything. Includes generosity, includes pettiness, okay? It includes stinginess, like the Vietnamese wanted, okay? Everything. Giving is the Dharma, because you say the Bodhisattva has to be generous when they give. No, they don't. No, they don't. Sometimes they give because they need to give. They don't have to be generous. Right? You can give and not be generous. It's clear, right? The Bodhisattva at times has to give to you, but they're not generous. They don't like you. I give to you. I'm not going to give you a lot more than I normally do. Because you don't deserve it. You want to waste it. Right?
Is it clear? Quý vị thấy không? Cái bố thí đó là một cái pháp mà nó bao gồm hết tất cả cái không gian, cái pháp giới luôn. Là có thể quý vị nó có bao gồm luôn cái rộng lượng, cái keo hẹp, cái bủn xỉn đủ thứ hết đó. Cái đó bố thí nó đầy đủ ở trong đó hết đó. Người Bồ Tát thì rộng lượng, tu pháp bố thí được. Cái người mình phàm phu cũng tu bố thí được, tại mình vẫn còn bủn xỉn như thường. Không sao, vẫn tu được như thường. Đâu phải là pháp bố thí, pháp cho tất cả mọi người. Ok. Thành nói dịch ra cái chữ là chữ rộng lượng đó là mì dân, cái đó là nịnh đầm. Any questions about this? Okay, so again going back, it's called giving paramita, not generosity. Please remember that. Thành thì nhắc lại cái gì? Cái pháp học cho nó đàng hoàng. Đừng nghe ta nói mà nghe mà nó ngọt tai cái gì mà học. Don't learn the Dharma, the Buddha Dharma because it sounds good. Okay? Then you're missing out on the beauty of the Dharma itself. It is so vast. It encompasses all of your mindset in an act of giving. We start out with giving grudgingly. And then you get used to it and you become more and more generous over time until you reach a level where it's no more generosity. That's a bodhisattva state. Thành quý vị biết cái pháp bố thí đó, nó rộng vậy sao? Nó bắt đầu một cách là rất khiêm nhường, là mình cho, mình tiết tiền. Ok? Mình cho mình tiết. Remember, we all start, I have to start out with that. You give and you say, I don't know, it's too much. You know, thằng cái viên ai cũng vậy, mà bắt đầu mình cho là mình than, mà trong bụng mình than thầm nó trời sao mà cho nhiều quá vậy. So you roll up the bill so that it's thicker. Thành cái gì lúc mà đưa cuốn cho nó dày luôn, để vào đó. Okay. Cái đó ai cũng tiết tiền, cái đó mình thông cảm. Everyone is like that. We all go through that. Okay. I went through that. Now I'm receiving all these things myself. Trước thầy đã từng làm như vậy chứ. And now I'm the recipient. I used to give them like that. Now I receive them. It's perfectly my retribution. But the point is that you begin with being stingy, okay, and you get better and better. Okay. Well, did I explain that in English already or Vietnamese? I don't remember anyone. English. Okay. Let me explain that in Vietnamese. Bắt đầu mình bố thí, mình keo kiết, mình bố thí, mình vừa cho vừa tiết của. Ai cũng vậy hết á. Ok. Rồi xong rồi từ từ mình quen rồi, mình thấy cái sung sướng của cái cho rồi đó. Khi mình bố thí sướng, you remember when you practice giving, the reward is immediate. Believe it or not. Don't look at me at that. If you give often enough, you see that the act of giving brings a certain kind of joy. Yes or no? I tell you why it feels to give you joy. Like you come to the temple, for years, and you say, why? All these things are good. I get it for, all these good things. And one day you say, maybe I should contribute a little bit. Let me give $5. So you give the master this rolled up thing, and the master's eyes lit up, and feels good. Trust me. I'm kidding. The point is that, please, Vicky, I'm not that petty, okay? Or desperate. The point here is that the act of giving brings joy. If you give with a good heart, it feels good. Okay? By yourself. You don't need to see anyone. You don't need to tell anyone. Quý vị biết không? Cái bố thí, pháp bố thí nó hay lắm. Mình cho, mà cái tâm mình từ từ vì cho, lúc mà quen rồi, tự nhiên lúc mà cho, thấy cái lòng nó lân nhẹ nhẹ, nó sung sướng. Mà không cần biết là người ta biết ơn hay không. You can feel good without even seeing that
the effect or whether it's appreciated or not appreciated. It doesn't matter. You just give and it feels good. Anyone has that? Ai thấy được cái đó chưa? Don't raise your hand. It's a trick question. She failed the test again. It feels good, right? You know what I'm talking about? When you give, and you just give for the sake of giving. Okay? At first, I tell you, the first experience I gave, I gave, and I felt good. I went to the temples, and being raised anti-Buddhist, I never believed in giving in the temple. I never gave to the temple before my entire life. Cả đời thầy cũng cho, thầy chưa bao giờ cúng dường cho chùa. Okay. One day I went to that temple, and I certainly felt the urge to give something, so I wrote a check, $1,000. Rồi đó, bữa đó ngày thầy tới cái chùa, thầy tội, thầy biên cái check $1,000. This is long ago. It's worth a lot more than now. And that was a lay person. And I put it in the box, and for the first time in my life, I felt good. No one knew about it. Okay, just drop it in there and walked away. And it feels kind of this nice feeling that you can do something nice for the first time in my life with no expectations. Because I know they don't even know me. Okay, they can't find me. And so it's an act of total detachment. It feels good. When you can do something and totally detach from it, it's a very nice feeling. Thành lúc mà quý vị có thể bố thí mà một cách xả, mà không cần biết là người ta biết ơn, là cần biết là cái gì hết á, mình chỉ cho thôi, xong quay lưng mình bỏ đi. Nó nhẹ nhàng ấy sợ, người nó nhẹ lắm. Không lý tiếc kìa, you don't feel any, you have no feelings. You don't feel that, I did some good. No, it's nothing whatsoever. Total freedom. Hoàn toàn tự do. It felt good because before, my prior life, everything I did was for a purpose. Nó sướng tại sao? Tại lúc trước cuộc đời người tại gia, thầy còn là tại gia, không biết bố thí là cái gì. Mà tất cả các hành động mình đều có cái mục tiêu. Lúc đó lần đầu tiên cuộc đời làm cho người ta mà hoàn toàn có mục tiêu. Cho thôi. Thấy người nó nhẹ nhàng. Okay? So that's the point. If you give and the generosity makes you feel good because you can let go more and more and more. And the more you can let go, you get to the point where you can totally don't see it as generosity anymore. Then it's very special. And that's a bodhisattva state. Anh quý vị biết không? Cho càng ngày càng cho càng nhiều, thì càng ngày cái tâm rộng lượng nó càng nới ra, thì càng ngày càng tới một cái trình độ nào cực đoan rồi thì bỗng nhiên thành cái cảnh giới ngài Bồ Tát là cho mà không thấy là rộng lượng, không thấy là cho. Okay? That's giving, not generosity. Generosity entraps you. Cái rộng lượng đó nó làm kẹt quý vị, nó mắc kẹt mình phải rộng lượng. Generosity entraps you into generosity, into itself. Giving is freedom, it's detaching. Is it clear? Okay. So the first paramita, the first bodhisattva practice is called giving. Thầy nhắc lại, cái độ đầu tiên hết là bố thí. The second one is morality. Thứ nhì á, là pháp thứ nhì bà làm bậc á, là giới. Excuse me. Okay, number 3. Patience. Thứ ba là nhẫn. Number 4. What's number 4?
Vigor. Thứ tư, tinh tấn. Nhất là bố thí, thứ nhì là giới, thứ ba là nhẫn, thứ tư là tinh tấn. Number 5. Number 5 is samadhi. Thứ năm là định. Number 6. Wisdom. Thứ sáu là huệ. Y bu shi, jie, ren, jing jin, định, huệ. Okay? Nhớ đó. Remember that. The Bodhisattva practice those 6 parameters all the time. Người Bồ Tát phải nhắc lại cái vị nghe. Các ngài tu lục độ, luôn luôn tu lục độ. Okay? But the difference is that they practice the 6 parameters, but they don't see themselves as practicing the 6 parameters. Cái đặc biệt của ngài Bồ Tát là các ngài đang tu lục độ mà không thấy mình tu lục độ. Okay? And next bullet. If you don't pay attention to whether you generate blessings and virtue at all, then it's called you have no greed, no attachment. Nếu như quý vị không cần đếm xỉa nó là mình có tạo phúc đức gì đấy không nữa, thì cái đó mới gọi là không có tham, không có chấp trước. Any questions about this? I'm spending a lot of time explaining to you these bullets and this one slide where it contains a lot of profound principles. Bỏ hơn một tiếng đồng hồ giảng vì những cái giáo lý rất là thâm sâu. Okay. Why is it called no greed, no attachment? Tại sao gọi là không có tham mà cũng không có chấp trước? May I explain to you? The wording here is very, very precise. Thầy giảng hỏi cái vị tại sao không có tham, không chấp trước. Tại vì cái chữ dùng nó rất là chính xác. Why is it no greed? Tại sao nó là không tham? This is why the Chinese teaching is so profound. This is from a Chinese. It's not in English because the English the people explain this in English, they don't get it. This is the original literal translation of the Chinese text. Cái này là thầy dịch từ tiếng Hoa, tiếng Anh, nó chính xác như vậy đó. Cái người mà giảng kinh mà tiếng Anh người ta không hiểu được cái ý thâm sâu, người ta không dịch. That's why they don't translate this anymore. They say, why is it the ancients, the sages, the patriarchs, when they explain this section, they said they don't see as a practice, and the bodhisattvas, they generate so many blessings because they have no greed, no attachment. Let me explain to you why the patriarch explained it that way. Thầy giảng cái gì biết cho quý vị hiểu tại sao các ngài tổ sư ta giảng như vậy. Mà các vị thầy buổi này không thèm giảng như vậy, không hiểu cách giảng như vậy. When they talk about greed, okay, this greed here, when they say no greed, it's referring to you. Okay? The bodhisattva is different from you. When you practice giving, you practice the 6 parameters, okay? Because in the back of your mind, say, I'm going to generate blessings and virtue for myself. Correct? Yes or no? Yes. I need to generate blessings and virtue for myself. Am I right? Yes. So that I have more money.
so that I can make progress, so that I have a better status. Okay? So when you practice 6 paramitas, you do it out of greed. Am I correct? We agree on that, right? That's established. No two ways about it. Okay? Đối với cái người phàm phu đó, cái tham này là chỉ cái người phàm phu. Cái người phàm phu khi mà tu lục độ là vì cái lòng tham. Đúng không? Vì con phàm phu thì cái lòng tham nó chưa chết. In other words, as long as you are called an ordinary mortal, it's because you're still greedy. You're greedy for love. You're greedy for recognition. You're greedy for comfort. You're greedy for bún riêu. For nice lunch. Yeah? Right? And you like to have it again. Right? All right. So it refers to lay people. Ordinary people, they're greedy. Thành quý vị thấy người phàm phu nó còn lòng tham. Thành người Bồ Tát khác người phàm phu. That's what differentiates the Bodhisattva from ordinary people. They're not greedy. Okay? Unlike us. What's attachment? It's referring to cái chấp trước là cái gì? The two vehicles. Cái chấp trước này là chỉ về hai cái bên cái thanh văn. They have attachments. Họ vẫn còn chấp trước. Yes? Anyone who follows the Hinayana people here today? Có ai theo Nguyên Thủy? Giơ tay cho thầy coi. Raise your hand. And you can insult me. It's okay. You don't have to agree with me. Oh yeah, the two vehicles. We tell them you still have attachments. You practice the vehicles, the two vehicles, you have attachment. Cái này nó hơi sốc tai một tí. Là cái người mà bên tu Nguyên Thủy ta vẫn còn chấp trước. Khoa cười rung đuôi cười say quá. Sách nào mà nó dám biên như vậy, không ai dám biên như vậy đâu. Khoa says this is great. You would not find this in a book saying that the two vehicle has attachments. Nowhere. Yes. Okay, what are their attachments? Thank you. I'm beginning to become constipated. What's the attachment? They're attaching to owing you. And they're attaching to giving you blessings, not giving you blessings. They're attached to giving blessings. Yeah, not giving blessings. They're attached to not giving blessings? Unnecessarily. That's pretty judgmental, isn't it? Well, this is what's typical of the Hinayana. They don't like to owe you. They don't like to owe you. Cái này cái chấp trước là Nguyên Thủy là bên Thanh Văn đó, họ ngại nợ quý vị. They're very smart. It comes from their wisdom. They said, if I owe you, then the law, the cause and effect tells me that I have to pay you back. Okay? Meaning in the future, I have to look for you and pay you back. There's no two ways about it. Cái người Thanh Văn họ khôn lắm, họ có trí huệ, họ biết là nếu như mà cô nợ người ta, là trong tương lai cô phải tìm người ta mà trả lại, không cách nào mà chạy đâu được hết. They know that if you owe anyone at all, you have to find them and pay them back, plus interest. They
principal plus interest. Phải trả cái tiền mình nợ người ta mà còn phải trả tiền lời nữa. Nó dễ sợ lắm. So if, for example, you don't see them for a long time, okay, the interest adds up very quickly. Thành nếu quý vị nợ người ta mà để tiền lời nó nhân lên là chết ngắt rồi. Remember that Mr. Bundy, the guy who grazed at the federal lands illegally for the last 20 years? Now the federal government is threatening to confiscate his cattle because he owes them, after 20 years of illegal grazing and penalties, $1 million. It's more complex. That's what they're saying, but that has nothing. Of course, there's a lot more. I'm just saying that on the surface, you see, the principle there is that if you owe people, the interest will overwhelm you. The interest is relentless. It keeps on accruing non-stop. And if you don't pay them back, oh boy, you're gonna have to slave for them. You're gonna suffer. So the wisdom of the Hinayana Genie is that they know, I don't want to owe you. I don't owe you because I have to look for you and pay you back. Okay. Thành cái người Thanh Văn đặc biệt lắm, họ có chiêu hệ đặc biệt cái chỗ các ngài thấy nếu mà nợ người khác á, là phải kiếm người ta, phải lùng người ta mà trả nợ. Không thôi tiền lời nó chết đó. Tiền lời nó mình ngột thở luôn đó. Chịu không nổi đâu. Cái tiền lời nó không làm được gì hết đó. Mình làm tôi làm mọi người ta suốt đời. If you don't pay them back and that interest accrues, you end up having to slave for them. And this is why you become their husband. I mean, you marry them. And then you go to work and they stay home. You think it's funny? Or why is that? Explain to me, why is that usually the man goes to work, brings bread home, and then, okay, excuse me, we move on. You see that? It's paying back. It's payback time. Isn't it nice? Can you thấy không? If you give them and you spend the rest of the time collecting, yeah? Thành mình cho người ta, cuối cùng mình chỉ lấy tiền lời thôi là đủ sống. All you have to do is collect your interest. Don't ever collect on the principle. Chỉ lấy tiền lời thôi, đừng có lấy tiền bố. Yes, sir. Thầy về những khi mình cho ra thì họ có sợ là người ta phải tìm họ để So Travis says, what if I'm paraphrasing Travis. He says, if I overpay to my wife, does it mean I have does it mean that she have to look for me? You better believe it. Cái luật nhân quả này, this is a law of cause and effect. If they owe you, they have to look for you to pay you back. Serious. Nhưng mà người chó nào có sợ như vậy không? Hay vì họ sợ nhìn có người ngạc. If you Họ sợ là trả lại cái nhìn nhưng mà chó ngược lại họ chó người ta họ sợ nên là cái tiền. So Travis says, and also a very personal thing for Travis. He says, what about the person who gives to the wife? And he knows that now he's giving a lot more than he owes her. Should he be afraid that she'll look for him to pay him back? You shouldn't be afraid, is the answer. That's why you have 4 wives. Not funny, huh? Yeah, oh well. Thầy nói, thầy trả lời á, là người ta nếu như mình cho vợ mình nhiều hơn á, thì mình có sợ, nên sợ là vợ mình biết tìm mình lùng mình để trả không? Thầy nói không? Gì đâu mà sợ, bởi vì con trai 3 thê 7 thiếp vì vậy đó. Questions? Isn't it wonderful, the law of cause and effect?
Okay, not wonderful. Huh? Okay, mind. Text likes it. Finally, all this Mahayana jumbo, gibberish is beginning to make sense to text. So that's why the arhats and the practical Buddhas, they don't want to take from you. Thành cái người thanh văn, người A La Hán, người Bích Chi Phật á, không muốn nhận đồ cúng dường quý vị đâu, họ không muốn. Tại họ biết họ phải lùng quý vị mà trả. Because they know they have to look for you and pay you back. Okay? So that's what they do. They run away to the mountains and say, just don't go near me. Thành ra mấy người A-la-hán là trốn lên núi, lên rừng như vậy đó. Tại họ không muốn nợ cái gì. Okay? Thầy con thấy thợ mà trả rất là tốt. Tại vì xưa con mở tiệm ở đây con nó bán áo, con nghĩ bán được lắm nhưng mà con muốn mình học thêm. Thế con đưa con gì về nghỉ. Nhưng mà con thiếu ai mua con sale đó, thiếu con làm trả hết. Những thứ bán cần cho con nó nói con mua. Người ta còn bán mà người ta cũng chịu, còn con nghĩ bán hay vậy mà trả. Thì sao con thấy là con có phước là khi mà nhân xuất gia nó hỏi có thứ nợ hay không, con đâu có thiếu. Con nó không có thì con nhẹ nhàng lắm. Nhưng mà mình thiếu mà mình nói không thiếu thì cũng đâu có được. Mà mình nói Đúng. So you see, that's why this is what differentiates the Bodhisattva from the sound hearers, the arhats and practical Buddhas, the two vehicle cultivators, because they're not afraid. They're not afraid at all. Cái điểm rất quan trọng, cái người Ngài Bồ Tát khác người A-la-hán hay là Bích Chi Phật ở chỗ các ngài không sợ nợ. Không sợ nợ. They're not afraid to owe you. Not at all. They don't have to run away from you. If you're afraid to owe, okay, that's an attachment, isn't it? Nếu quý vị sợ là quý vị đó một cái chấp trước, đúng không? Sợ làm cái gì? The Bodhisattva says, I don't have an attachment. I'm not afraid. So I slave for him, I slave for her for the next 20 years. Doesn't matter. Why should you be afraid? It's called fair, isn't it? You don't sợ. Yeah, it's fairness. You owe interest, pay interest. What's the big deal? Right? That's what it's meant by no attachment. Bởi vì cái chấp trước ở chỗ đó. The Bodhisattva, they're free. Okay? All right. There's another reason why the Bodhisattva is she not afraid to owe her husband, owe people. But actually she seeks to owe people. Okay? At times, it's on purpose. Cái đặc biệt điểm khác của cái người Bồ Tát nó khác người Thanh Văn vậy đó. Người Thanh Văn là né nợ, tại sợ tiền lời, sợ trả nợ. Còn nhiều khi người Bồ Tát nhiều khi là cố ý nợ người ta. At times, the Bodhisattvas get indebted on purpose. What for? Tại sao như vậy? It's for people that they want to teach. And then people have to come after them and collect their debt. That's right. Now the wife has to go after you. You have to support me now. You have to marry me. You see, you have to love me. Perfect. That's right. That's part of the Bodhisattva repertoire. That's part of giving. By getting to debt. Tại người Bồ Tát đâu có sợ nợ. Tại như khi người ta mình nợ người ta tiếc của, ta phải rượt mình. Người ta đi kiếm nhưng mình cũng cần kiếm người ta nữa. Có những người người ta keo kiết đó, ta biết mình nợ người ta tự động ta đi kiếm mình. Mình cũng cần kiếm người ta.
what happened is that, let me give you a hint, a tip. You meet some people you know whose nature is very stingy. Okay? If you owe them something, they'll remember. They'll never forget. Met anyone like that? Yeah. That's when the Bodhisattva goes and owes them, because they know that person will find them. You'll never forget. You'll seek them out. You go down, your Bodhisattva goes down to the hell, she'll follow you to the hells. Come on, pay up, buddy. You see? All right. Just insider tip. Okay, questions? Okay, finally, last bullet of the slide. Cuối cùng. Boy, it's been an hour and a half already. Talking nonsense. Final bullet of slide 769. When the Bodhisattva practices the 6 paramitas, okay, she knows she's generating blessings, a lot of blessings. Cái người Bồ Tát khi mà tu lục độ đó là biết mình đang tạo ra rất nhiều phước. Okay? Even though these blessings are empty by nature, they're meaningless to them. Mặc dù trong tâm mình á, những cái phước báo này chả có ý nghĩa gì hết, mà vẫn làm như thường. And yet they still do it. That is called not attaching to emptiness. Mặc dầu cái tâm mình coi thường những cái phước báo này, coi những cái phước báo này, cái tiền bạc của cải, ngôi vàng đều là không hết. Cái phước của mình á, người ta cúng với mình, đời xưa người ta cúng một cái tổ quốc, người ta cúng một cái ngôi vàng, đúng không? Cái đó là cái phước của mình. Thì những người Bồ Tát biết mình có phước như vậy vẫn tin bơ. Mặc dù cái đó nó chả có gì hết, mà vẫn làm như thế, vẫn phí thì giờ làm như thế. Even though it's empty, even though it's meaningless to them, they still do it. That means not attaching to emptiness. Mới gọi là không chấp cái không. So far so good. Next. Okay. On the other hand, they have a lot of blessings. Okay. And yet they don't intend to collect ever. Ngược lại, cái người Bồ Tát đó, biết mình làm phước, biết người ta nợ mình, mà không bao giờ đòi. Okay? They will never pursue you to make you pay back the principal plus interest. This is when you want to borrow and you want the Bodhisattva to owe you. I mean, you want to owe the Bodhisattva. Thầy nói cái gì nghe? See, now Vicky likes it. Now Vicky finds, oh, Mahayana, wonderful. The good way to get rich, Vicky, is not to steal from anyone. Only from the Bodhisattvas. That's a Mahayana tip. Because if you steal from anyone else, you have to go look for them and pay them back, right? That's the law of cause and effect. You owe them, you have to pay them back, plus interest. But if you owe the Bodhisattva, you don't have to worry about it. That's why you want to steal from them. Is it clear? Thành ra cái khác biệt cái đó, mà quý vị luật nhân quả rõ ràng, nếu quý vị nợ người ta thì quý vị phải trả cái tiền nợ cộng tiền lời. Ok? Nhưng nếu ngược lại, nếu như mà quý vị nợ Ngài Bồ Tát không bao giờ đòi quý vị hết, không bao giờ. Thành ra muốn làm giàu đừng ăn cướp cái người phàm phu, đừng cướp người Bồ Tát thì lợi nhất, là giàu lẹ nhất. Isn't Mahayana wonderful? Huh? You see, I went to business school, and one of the first things I learned is that if you want to make a lot of money, what do? Marry into rich. Okay, lúc mà thầy đi học đại học
về cao học kinh doanh á, thì cái đại học đầu tiên á, là muốn làm giàu á, là cưới vợ giàu là lẻ nhất. Okay, that's not very optimal, is it? Now we should switch it to steal from a bodhisattva. That's number one rule. Thành ra thầy mới dạy bây giờ thầy dạy đời văn minh này, thầy dạy đi kim Bồ Tát mà ăn cắp họ. Steal from bodhisattva. This is my personal advice to you. Okay? Go to Master Sri Hoa and say, Master, I adore you. You are the best. Give me a temple. I promise I would save the world with this temple. And that's how you get rich. And you know what? He'll give it to you too. Okay. So that's because you have so much and you don't intend to collect. That's what not attached into existence. Okay. Thành ra mặc dù Ngài Bồ Tát biết người ta nợ mình, okay, người ta biết người ta nợ mình dễ sợ, mà mình không bao giờ đòi, mới gọi là không chấp mặc cái hữu. So far so good. The rest of the world sees it as something meaningful, something wonderful. The Bodhisattva says, big deal. You guys are attached to existence, wonderful existence. I'm not. So far so good? Huh? Okay. Why is that? Why doesn't he collect? Because like Confucius says, tại sao các ngài Bồ Tát không có đòi nợ? Tại sao vậy? Như ngài Khổng Tử nói, what is the saddest time in a man's life? Khổng Tử hỏi Phật đệ tử học trò là trong đời con người đó, cái gì là khổ nhất? What is real suffering? Okay, is when your creditor comes and asks for the money back. That's the worst time in your life. Thì ngài Tân Tử mới nói cho con biết, quý vị biết trong đời con người, người ta tới đòi nợ mình là cái lúc mà khổ sở nhất của cuộc đời mình. There's nothing worse than that. Trust me. Okay? Every time you collect, you inflict a lot of pain and suffering upon that person. The Bodhisattva realizes that. Ngài Bồ Tát đặc biệt ở chỗ, Ngài hiểu rằng một khi mình tới mình đòi nợ người ta đó, người ta khổ sở dễ sợ. Vì cái tâm từ bi lớn quá, không thể nào làm người ta khổ được, thành không. And the Bodhisattva is so compassionate. He says, I will not inflict pain upon you. Never, ever. On purpose. Okay? Is it clear? It's out of compassion. That's why they don't collect. Bởi các ngài không có đòi nợ vì cái lòng đại bi, chứ không phải vì dốt. It's not out of stupidity or arrogance or foolishness. It is out of compassion. Làm như vậy là cái tâm từ bi lớn quá đi. Okay? And if you are attached to neither greed or attachment, that is wisdom and compassion, that is the middle way. Bởi cái vị tu như vậy là cái vị vừa tu huệ mà vừa tu cái lòng đại bi, mới hoài là trung đạo. Questions? Questions or comments? Don't you want to collect money for the microphone or something, Vicky? I'm kidding. I heard rumors going around that there's a collection drive or something. Okay, now's the time to bring it up. To see who's attached to emptiness or existence.
Okay, 770, tấm 770. That's a bodhisattva. But the Chinese wisdom came from Zhengzi. This is a famous disciple of Confucius. Cái đó là mình nói cái tấm vừa rồi mình bàn về cái pháp tu của người Bồ Tát. Điều đối với người phàm phu tại sao? Thì người phàm phu này là tu theo cái pháp của ngài Tăng Tử, một vị đại đệ tử của ngài Khổng Tử. He's a young disciple of Confucius. He's younger by 46 years. And yet, he is so wise. He understood so much from Confucius's teachings. Okay? And so after Confucius died, Zhengzi then started teaching, and he started teaching Confucianism, stressing on filiality and trustworthiness. Thành cái ngài Tăng Tử này rất là đặc biệt. Mặc dù sau khi mà học với ngài Khổng Tử, khi ngài Khổng Tử mình qua đời rồi, ngài mới bắt đầu dạy gì? Ngài dạy về cái nho giáo, ngài truyền bá đến những cái người đệ tử đời sau mà làm nho giáo càng ngày nó càng thịnh hành. Ngài dạy, ngài chú trọng dạy về cái hiếu và cái chữ tín. Okay, only two things he stresses: filial piety and trustworthiness. Hai chuyện thôi, ngài dạy thôi, nhấn mạnh hai thôi, là có hiếu và cái lòng tín, cái tín nghĩa. Okay, so he says one of his fundamental teachings is each day. Okay, you ask yourself, mà dạy sao? Mỗi ngày tự xét 3 chuyện. Every day, ask yourself, examine yourself on these 3 aspects of your life. Okay. Have you tried your best? Thứ nhất, mình tận lực không? Mình đã tận lực chưa? Okay, number 2. Have you failed on your friends? Thứ nhì, mình đã thất tín với bạn mình chưa? Did you betray the trust? Did you fall short on the trust? Number 3, thứ 3. Have you contemplated and put into practice your teacher's teachings? Thứ 3, thầy mình dạy, mình làm chưa? And that is the Chinese wisdom, the Confucian wisdom. Okay, which you see are consistent. Guideline to go towards the paramita path. Quý vị thấy, thành ra đời xưa cái bên người cái văn hóa người Trung Hoa đó, cái nho giáo là cái mà rất là gần với cái giáo lý của Phật giáo cho đó. Okay, never mind about the 6 paramitas, too many. You can summarize all that. You say, okay, have I tried my best? When you go to work, have you tried your best? Tới sở làm, tận lực chưa? Ask yourself. Where does it say that, did they pay me enough? Did my boss appreciate me? Có trong này có lời dạy nó nói là họ có lương mình hơi thấp một tí. This is why I hear a lot of young people nowadays, especially programmers, they don't pay me enough. Okay? My boss didn't appreciate me. I'm underpaid, right? We all are underpaid. So am I. Okay? Ai nghĩ là mình cái lương mình thấp quá, mình xứng đáng lương cao hơn nhiều. Okay? And in particular, your boss don't appreciate the good work you put in. Nhất là bà chủ không có trọng cái sự cống hiến, cái sự giúp đỡ của mình. Right? The confusion, the virtuous behaviors, have I tried my best?
Cái người mà đạo đức là chỉ tận lực làm thôi, không cần biết. My young American friend, his head is tilted down. That worries me. Okay? Number 2, trust. Okay? In the ancient times, unlike nowadays, especially in the modern times, everything is so transitory. The trust doesn't matter anymore. If you know you can't sell here, you move to a different state, you sell a different state, you start over again. Okay? Back then there's no mobility, so you can't travel very far. So the trust is very important. You stay put and you build reputation. Okay? Đời nay á, mà cái xã hội mình nó lưu động dễ sợ, thành ra mình chỗ này mình làm xong thì coi chỗ khác bài keo khác, mình lừa gạt người khác. Còn đời xưa đâu có đi đâu được xa, thành chỗ nào ở một chỗ ở cả đời luôn. Thành cái chữ tín nó quan trọng. Okay? I was buying some papers to print the recitation handbook, and we have like 40 so far. Okay, close to 50. Have we finished the recitation handbooks or not? Okay, and we need to print. We need to print some paper. So I bought some paper. I bought some HP paper because you can print on both sides, and they're opaque enough so that it doesn't show through compared to the cheaper paper. And I looked on the internet for a source of paper supply, office supplies company, and they have the lowest price. Okay, 10% lower than anyone else. So I started putting a bunch of things into my cart, and then I was about to push a buy button, and then I said, wait a minute, let's go check the reputation. So when checked reputation, review says these are bait and switch people. You buy them, they wait for 2 weeks later, and they sell you something else. Let's go bait and switch. So I canceled it. I said, I'm not buying. I'd rather go buy direct from HP. Okay, I pay 10% more, but I know I'm going to get it. Okay, reputation is very important. So I ordered HP, and I paid, like 10% more. Okay. And I even have the option where they allow you to deliver in 2 days or 1 day. I pick 1 day. I'm still cheap. I get my money's worth somehow, okay? My $5 worth somehow. So I pick 1 day, figuring that they're going to deliver the following day. And guess what happened? We still haven't received it yet, 3 days later. Speaking of trust. Next time it's going to be Amazon, another 10% higher. I'm kidding. So you see, the trust is very important because how can a society, how can a family be strong if there's no trust, there's no mutual trust? Làm sao cái chữ tín là cái chữ tín rất là quan trọng trong cái xã hội. Tại sao? Nếu như không có cái tín trong cái xã hội, hoặc không có cái chữ tín giữa cái người thân nhân với nhau, thì làm sao mà có gia đình được, thưa quý vị? Okay, it's fundamental. And finally, you learn. It's a learning process where you keep on growing and become wiser and wiser. That's what life is about. It's not about becoming richer or more powerful, more influential, more regarded, more famous. Right, yo? It's about becoming wiser, a better person. That's the meaning of life. Cuối cùng, tại sao phải học? Tại sao phát triển cái khả năng mình, cái trí huệ của mình? Tại vì đó là cái ý nghĩa của cuộc đời của mình. Mình phải có trí huệ hơn, có đạo đức hơn, thì được như vậy cuộc đời không có lãng phí cuộc đời mình. Questions? Okay? 771.
771. The Prajna Paramita teaching is a teaching of no dwelling. Okay? Cái pháp bát nhã là cái pháp mà vô trụ. Okay? It teaches you to reach a state of no dwelling. Học cái pháp bát nhã này là để giúp quý vị đạt tới cảnh giới của vô trụ. Okay? Not dwelling on what? Not dwelling on the marks. Đừng có trụ vào cái tướng. The four marks of a self, of others, of living beings, of a lifespan. 4 cái tướng có thể đủ thứ tướng hết, nhưng đều có thể nói gom, nói tổng quát là 4 cái loại tướng khác nhau: ngã, tha, chúng sanh và thọ mạng. Okay? You should not attach to any of these 4 types of marks. Không nên chấp vào 4 cái tướng này. If your mind dwells nowhere, meaning it does not attach to the mark of an ego, of others, of all kinds of living beings, humans versus animals, okay? Or attached to a life, okay? You worry you're going to get sick, you get old, and you die. You attach to those. Cái pháp bát nhã này là cái pháp là để nó chặt cái chấp tướng, chặt, giúp quý vị đạt cái cảnh giới là cái cảnh giới vô trụ. Vô trụ là gì? Vô trụ có nghĩa là mình không chấp tướng. Tướng gì? 4 cái loại tướng, có đủ loại tướng, 4 cái loại tướng. Cái tướng của cái ngã, của cái tha, của chúng sanh và của thọ mạng, 4 loại tướng đó. Thì mình không có chấp gì về những cái chuyện đó thì mới gọi là vô trụ. Okay. Mà nếu cái gì mà không chấp tướng như vậy, cái vị trở thành vô ngã. Okay. And you cultivate to the level of the bodhisattvas. Okay. Rồi quý vị tu đạt tới vô ngã, xong rồi tiếp tục tu cho tới cảnh giới cái giác ngộ của ngài Bồ Tát. Then you enter the state of where the entire Dharma realm is one suchness. Thì lúc đó quý vị thấy rằng tất cả pháp giới này chỉ là nhất như, chỉ là một thôi. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, sir. What is the difference between dwelling and no attaching? Cái câu hỏi là cái khác biệt giữa trụ với là vô trụ với là chấp trước ở chỗ nào? Please help me out. You've been listening to this for 3 years now, close to 3 years now. So what is the difference? Vô trụ và vô chấp tướng nghĩa là sao? What is the difference between no dwelling and no attaching to marks? My young American friend, you look very serious. No difference? Not enough, not good enough. Yes? What's the difference? No dwelling, no attaching to marks. Very good question. Câu hỏi rất... To dwell is to live in. Do you think you can understand this difference after listening to 3 years of this Sutra lecture? You think you can understand that? Are you kidding me? I'm not sure whether I can or not. Say that to dwell is to live in. So you're living in yourself and others and living beings. And attaching to them is something different. It's a different thing. I'm not certain exactly how it's different. It is different. Is it different or is it the same? Cái vô trụ với không chấp trước, chấp tướng nó khác hay là giống nhau?
khác. It says it's different. That's what everyone says. It's different, right? Or is it the same? Favorite question is, he's implying it's the same. If you look at me, I'm going to ask you questions. This is why people don't look at me anymore. Okay, I hope Master doesn't notice me. This is when I know I don't want to call on you, because you're like this. Yes? What is the difference? What does dwelling mean? It's a very important concept. Which is what bothers me is the word dwelling. No dwelling. What does it mean? Believe in something. My young college student says, believe in something. Trụ là gì? Thầy hỏi trụ. Cái câu hỏi rất khéo. Là vô trụ với vô chấp tướng nó khác nhau chỗ nào? Thì thầy hỏi gì trụ là gì? Khoan nói chấp tướng này, mình nói trụ là cái gì đi? Thì có người nói trụ là gì? Là không có tin, là tin một cái gì đó. Yes sir. Trụ là mình đã thấy một cái vật gì, hoặc là một cái ý tưởng gì, mình neo cái tâm mình vào cái đó. Còn vô trụ hoặc là chấp trước là không có khởi cái ý lên, mình nhận cái gì xung quanh nữa. Kể cả cái ý mà mình khởi lên nó không có nữa, thì có cái gì để mà nhận chứ không nhận, chấp chứ không chấp nữa. Cái tâm mình sanh ra thì nó sanh ra cái vật khác như ở thời gian. Bây giờ mình sanh ra chỗ You cannot quote me. You cannot quote me. When I ask you a question, you cannot quote me. You have to quote someone else. Thầy hỏi con không, mình kiếm người thầy khác mình mà nói, chứ còn thầy nói, con nói mà dùng thầy mà trả lời thầy thì không được. Because I cannot defeat myself. Wrong. Okay, next. Yes. Basement? The foundation? Foundation is different basement. It's just the same as similar to saying giving and generosity. It's two different things. I'm kidding. Is that foundation? No, it's not. Huh? It's a very, very important concept of dwelling. Cái quan niệm mà trụ nó rất quan trọng. I don't think I have enough time to explain it to you today. I have to come back next week. Hết giờ rồi. Yeah? Or shall I do it for you in 5 minutes? Khoa says. 5-minute version. Khoa says, yeah, 5 minutes. No, next week. Next week. Make up your mind. No, I didn't mind. No, don't forget about it. Let's do it now. Let's do it now. What is dwelling? What does dwelling mean? What does it mean? Where do you live? When you say, where do you live? What does it mean? Where do you dwell, right? Bây giờ mình hỏi, không thường, ở đâu? Cái trụ là ở chứ gì? Không phải như người ta hỏi, bây giờ, ông ở đâu? Cô ở đâu? Phải không? What does it mean? To dwell. To live in. Okay? Sống. You live there, right? What else? Go on, keep going. 4 minutes, yes. What else? Think. Yes? Suy nghĩ. What else? Huh? Have a party. Have a party. At home, right? You have a home throne, a house party? Yes? Mình vui chơi. Right? What else? Come on, keep going. We don't have a lot of time. Huh? Comfort. Very good. Thoải mái. Comfort. Excellent. What else? Comfort also means familiarity. Right? Thoải mái là mình quen thuộc, đúng không? Quen thuộc. What else? Come on, keep going. Nũng. Biết. Yes? Keep going. Come on, there are a million things. Eat, sleep, rest, enjoy.
love, attachment, dogs, cats. Right? So what does dwelling then mean to you? Thành quý vị thấy không? Nó đủ thứ hết đó. Nó vui chơi nè, ngủ nè, nghỉ nè, uống nè, coi tivi nè, nhảy đầm nè. Thế trụ là cái gì đây? Quen nè, biết nè. How about anger? Anger? Giận, có không? Is that dwelling? Ginny, is anger dwelling? Yes. Yeah. What about depression? Hoặc là chán đời? Yeah. Right? What about love? Hoặc tình thương? Yeah. Right? What about dwelling is everything. Trụ là tất cả. What does it mean? Everything. Dwelling is a concept that all that has the same common denominator. Tất cả nó có một cái điểm chung là cái gì? What is it? The concept is dependency. This is what none of you dares to look at it that way. Cái trù đó, cái chung điểm nó là mình cần nương tựa nó. Mà cái này là cái điểm mà quý vị không dám nhìn. You dependent upon it. And you refuse, you don't dare look at it as dependency. Cái trù nó nguy hiểm chỗ này nè. Là mình ỷ lại nó, mình không dám nhìn nó là ỷ lại. That's my 4 minutes. I only have 20 seconds left. And now we're going to do attachment. No dependency. Không có chấp, không có ý lại. So the concept in Vajra Sutra of dwelling, no dwelling is that no dependency. Thành cái pháp bát nhã là cái pháp mình vô trụ, có nghĩa là mình không có cần nương tựa cái gì hết, mới gọi là vô trụ. Do you see yourself have? What are some of the dependencies you have that arises immediately? Những cái mà quý vị thấy trụ ngay lập tức là cái gì? Cô trụ cái gì? He says, I need a place to live. Cô nói tôi phải ở cái chỗ. Bác Tân Hương trụ là gì? Trụ nhà, I mean home, nhà ở, trụ đồ ăn ngon, I mean good food, okay, routine. What is your level of dwelling? Love, tình thương, right? No, you don't need love anymore. Xin chính. Tôi không cần tình thương rồi. Đều tôi cần cái xin chính. How do you translate xin chính? Hả? Xin chính. Phải cần nhờ vả người thân nhân. That's what happens to old people. They depend on their relatives. Mấy con cháu nó bái mặt mấy. That's why Jan and hello. Okay, but that's true. When you get older, you depend on your relatives. That's true. Very good. I wanted to say that. When you're younger, you free and all those things. When you get older, that's when you remember when you were young and you look down upon your old relatives. Now you're getting it. I know.
Quý vị thấy không? Lúc mình còn trẻ, mình hăng hái, mình không coi thường mấy bà già, mấy người thân nhân bà. Lúc mình già mình không biết tại sao bây giờ mình phải lãnh cái quả đó. Okay? You see that? We all have some level dependency that we cannot let go, right? Cái ý điểm như vậy, ý này là mình có, mỗi cá nhân chúng ta có những cái mà cái mình thấy cần thiết, right? We cannot do without. Mình cần thiết, thiệt sự mình cần thiết, đúng không? That's called dwelling. Cái đó gọi là trụ. Yes or no? It's hopeless. After 3 years of Vajra Sutra lecture, study, investigation, you're still making no progress. Ginny, I would call it a waste of time. You dwelling on the temple for no good reason. You see that? That's once a month. and Ru Ching denounced Amy of being dependent on the iPad, the mini iPad. You see? Yeah. So what does the Vajra says? No dwelling is no attaching to marks. What does it tell you? You dwelling on the mark called whatever you dwell on, you depend on is your attachment to that mark. Cái gì mà cái vị trụ đó là cái vị ý lại, đó là cái vị đang chấp vào cái tướng đó. You attach in the mark of relatives. Mình chấp vào cái tướng là người thân nhân. Okay. You have the attachment mark called a shelter. Cấp vào cái tướng gọi là cái chỗ tá túc. You see that? That's an attachment to the mark of your dependency. You know, depressing. We have so many dependencies. It's a long journey, what can I say? And if you can let go that dependency, then you no longer are attached to that mark. That's all it means. Thành nếu quý vị bỏ được cái sự ỷ lại đó, cái sự nương tựa đó, thì quý vị xả được cái tướng, chấp cái tướng đó. Is it clear? Does it help clarify the concept of dwelling? Dwelling fundamentally means you depend on it. That's all it means. You cannot do without it. Cái trụ này có nghĩa là quý vị hoàn toàn lệ thuộc vào nó. I explain what I just explained in Vietnamese is very unflattering. You are totally dependent on it. Like it or not, you cannot do without. Cái sự thật là nó nghe rất là sốc tai. Quý vị không thể nào thiếu được. You cannot do without. It's called dwelling. Cái trụ là mình không thể nào không có được. Bỗng nhiên sung sướng, bỗng nhiên bây giờ trụ vào cái lon. I said, you comfortable, everything, all of a sudden you decide that you need new clothes. You're doing fine, all of a sudden you say, I need a new car. And you cannot live without a new car. Bỗng nhiên quý vị ngồi yên, bỗng nhiên nảy cái tư tưởng là tôi phải cần mua chiếc xe mới. Mà không có chiếc xe mới là sẽ khổ sở dễ sợ. You don't get a new car, you feel so miserable. See that? What am I trying to tell you? The dependency is only here. Cái thầy nói quý vị nghe, cái mà quý vị ý lại đó là trong
tâm một cái vị thôi. You decide that it's necessary. Is it really necessary? Thầy hỏi lại cái vị, có thiệt sự mình cần là không? I submit to you, you don't. The dwelling is a mental construct. You say, you decide, I need it. Do you really need it? The answer is no, you don't need it at all. Yes, sir. What about like oxygen and water, the physical, the other dependencies? Vậy câu này cũng hỏi vậy cho nước với không khí với đồ ăn sao? What about food? Food. Okay. Do you need them? Cần là không? Yes. Yes. The body is. So is it codependency or not? Em gọi là lệ thuộc là không? No. Yes or no? Yes or no? If you die, you die. Vietnamese, you cannot get to them. Cái người Việt Nam mà vừa có vừa không luôn nữa. I mean, this is, they say, why, I say, Master, why do you criticize me? It's called the middle way. Hỏi bắt chẹt thầy nói cái đó là trung đạo thưa thầy. What you need it for? What you need it for? You live with the way you live with the Bodhisattva level. But if Vajra or something, your karma stop, doesn't matter. If you live. Like I 10 years, I practice my practice. If it stop, okay, it stop. Doesn't matter now. Tomorrow or not 5 minutes later, I make bomb, boom. Okay, because it stopped. It's coming very soon. You don't know what Putin's going to do next. So it doesn't need, because we know all we want to help people like nothing, have we been nothing. But if it's a good thing. It's a good thing that he has nothing, so you don't have to take his word seriously. He has nothing to lose. Cái người là cái người ăn mày. Well, that's a good point. So, who is correct? My young friend up here, I have to learn to be more polite. He says, "What about air and water? I need it." And the young man back there says, "Who cares? I don't need it. I'm Vietnamese. I'm freer than you." Yeah. So what do you think? Nghĩa là sao? Where do you stand? Huh? Text says everything is relative. So what does it mean? The guy says, I don't need it. The other guy says, I need it. What's the answer? Hai người đó cãi lộn nhau đó, sao bây giờ? Huh? Less one receive, less one give now. I say so because I admire the idea of Great Master Chuma. When he comes to Hong Kong, he sit meditate in the cave in the mountain 14 days. And said that if I alive, I die. And 14 days someone comes for food and money. Said okay, I leave and I teach people. If no one offers food, I die. I said okay, good. Sienchu, take it easy. Don't scare people. Please don't scare my students. There aren't many of them here today. Cái ông nhỏ này ghê quá, mà thầy nói vừa nói nhiều quá, học trò thầy nó chạy hết. Gửi như cái pháp điên, người điên rồi. We're not crazy people, you know. What does it mean?
Nghĩa là sao? Do you need it? Or don't you need it? Yes, sir. Your physical body needs it, but your Buddha nature doesn't depend on it. No, it's not that. You missed the point completely. Anyone? Mình cần hay không cần? Nghĩa là sao giải quyết bây giờ? Okay. You breathing air right now. Quý vị đang thở bây giờ. How are you going to stop breathing? How is the air going to stop now? Làm sao quý vị không có không khí được? I ask you. Can you say, I don't want any more air? Is it going to happen? Mình nói bây giờ vì đang thở, mình nói bây giờ tôi muốn không khí nữa. Cái này có thể xảy ra được không? Please tell me. Is it really a dependency? It's just where you are. It's not called dependency. Make sense? And then you might say, my young American friend might say, but what if the oxygen, the good oxygen runs out? My answer is, move. You don't need it. You don't need to breathe the bad oxygen. Just move. It's no dependency. Có người nói, thầy nói, tôi hỏi cái gì? Không khí mình thở là chuyện tự nhiên. Đâu thể gọi nó là mình nương tựa nó được. Tại sao vậy? Thầy nói là bác Thường Hương nói, ủa trời ơi, không khí nó xấu sao? Thầy nói không khí xấu thì dọn đi chỗ khác. Quý vị đâu có cần cái không khí xấu đâu. You see that? You're confusing dependency with a natural state. Dependency is something that's imaginary. It's not about a state of being. Am I making sense to you, sir? When we talk about dwelling here, the dwelling here is a mental dependency that's not necessarily true. That's called dwelling. I'm glad you asked the question. It's a good question. It illustrates the meaning of dependency. It's only imaginary. It's not a real need. Tại cái trù này là một cái mình cứ nghĩ là mình cần mà thực sự mình không cần. You still struggling with that, or you agree or you disagree? I agree completely. That's the way it is. It's not a mental dependency. It's totally different from what just happens physically. It's a different thing. What we're talking about is the fact that your mind creates a need that is purely illusory, not the real need of the oxygen. Is it clear? Khi mà nói chữ trù này, cái quan điểm này là cái tâm quý vị đó, nó tạo một cái sự lệ thuộc mà nó không cần thiết. Mình cứ nghĩ là mình cần, thiệt ra mình không cần. Okay? You tell yourself you need it, but you really don't need it. That's what dwelling is about. This is what this sutra is about, Khoa. You depend on all these things, say, oh, I must have a house, I must have a car, I must have a girlfriend. No, you don't. There are a lot of headaches. I mean, okay? Got the point? That's what dwelling is about. How come it hasn't been explained like this in the Vajra Sutra? I asked you, you read so many Vajra Sutra explanations. Has it been explained to you this way, a dwelling? Tại sao? Thầy đọc biết bao nhiêu cái chú thích mà về kinh Kim Cang này, chứ ai giảng cái trù là cái gì hết. Thì nó trù thôi. Mà cái trụ này là cái lệ thuộc mà nó chỉ là tưởng tượng thôi. Nó dễ sợ như vậy. This is what's the most scary part of this concept of dwelling is that it's purely imaginary. And yet you believe it's so true.
Mình chỉ tưởng tượng nó quan trọng, thực sự nó không quan trọng tí nào hết. That's what this Dharma is about. It tells us, look at our attachments. Look at our dwelling, where we dwell. Is it really necessary? Kim Cang nó hay, xin lỗi hay cho đó đó. Cái nhìn những cái mà mình nghĩ mình cần đó, mình hỏi tự hỏi thì sự cần hay là không cần. Cái mình đang nghĩ mình cần đó là cái mình đang trụ đó. And then someone immediately says, boy, great lecture. I don't need to dwell on my son anymore. I'm going to give him away. Mấy người nghe nói rằng ông thầy giảng này hay quá. Bây giờ mình không cần trù con mình nữa. Mình về mình xách đầu nó quăng ra thùng rác. Is it dwelling or non-dwelling? I ask you. Yo, is it dwelling or non-dwelling? You don't go home and throw your son in a garbage can and say, I don't need you anymore. I don't dwell on you anymore. Cái đó trụ hay không trụ không? Is it dwelling, Ginny, or non-dwelling? Dwelling? It's dwelling. Why? Dwelling is idea no need. You dwell on no need. You think you don't need it. But you're going to be so sorry if you throw it in the garbage can. You need him. That's a real need. Agree, Ginny? You cannot fabricate things out of your imagination. Is it clear? It's not stupidity, it's called wisdom. There's no wisdom in throwing your son in the garbage can. Right? There's no wisdom in throwing away your relatives. Love them. Depend on them. Nghe về đây không? Cái mới gọi là không trụ. In no dwelling, you don't have to throw them away. Is it clear? You're assuming I need, therefore, if I don't dwell, therefore I have to throw away the oxygen. No, I don't. Is it clear, my young friend? Is it beautiful? Why do you keep going like this? I don't get it. See, to the Asian, we're very insecure, especially Dharma speakers. You see people like this, you say, oh boy, he's going to ask me a hard question. You see people like this, I think he's sending me a signal. I'm not dwelling on that mark, trust me. Okay, you say, "How?" It's a good question. Aren't you glad we have time to ask these stupid questions, but they're profound questions? I will tell you this, very few people would ask this kind of penetrating question. Very few people can. I make fun of him because I want him to get used to the fact, these people to use the fact that when you sit up here, you're going to throw anything at you. Okay? And you should not dwell on being embarrassed. On not being embarrassed. Okay? Very good. Did we learn anything today? Yes. Oh, we went 20 minutes overboard. I apologize. But it's a very important topic. If we come back following week, I would have forgotten about it. That's right. Okay? Anh thầy xin lỗi ngày hôm nay. Thầy nói cái vị, cái trù đó, let me translate in Vietnamese, is a very important concept. Cái trù này nữa, không có nghĩa là ví dụ mình nói không trụ, tức là đừng có nói là cái cô này nó nói là bây giờ nghe thầy giảng hay quá, thôi về tôi quăng đem thành con tôi quăng vào thùng rác. Cái đó là vẫn là trụ như thường, tại vì mình trụ và quăng con mình vào thùng rác. Ok, cái đó là trụ, hoàn toàn trụ. Cái trụ này không có nghĩa là quý vị không cần. Ok, cái trụ này có nghĩa là quý vị chỉ tưởng tượng mình cần thôi. Cái quan niệm rất là quan trọng. Cái trụ là mình thiệt sự mình không cần, mà mình nghĩ mình cần. Nó nguy hiểm cho đó mới gọi là cái trụ. Cái pháp rất là thâm sâu. Trong cuộc đời mình ỷ lại vào, mình thấy có những cái chuyện cần thiết trong cuộc đời mình mà mình thiệt sự mình nghĩ mình không thể sống được, mà không có được. Đó mới gọi là cái trụ.
Còn nếu như quý vị nghĩ là thầy nói mình không trụ, có nghĩa là mình không cần trụ cái không khí để mới thở, cái đó là trật. Cái mà không khí quý vị thở không phải là trụ, cái đó là cái nhu cầu cần thiết thật sự của cuộc đời của người, không thể gọi là trụ được. Cái trụ này, cái cần thiết giả mới gọi là cái trụ. Nó không thiệt sự nó không cần thiết, mà chỉ cái tâm mình tưởng tượng mình cần thiết thôi, chứ thiệt sự mình cần. Thành bởi vậy mới gọi là cái trí huệ. Trí huệ là nhận ra được cái mà mình không cần, mới gọi là cái trí huệ bát nhã. Ok, thầy xin lỗi ngài mới nói hơn 25 phút rồi. Để cái quan niệm quan trọng để quý vị hiểu. Quý vị biết không, người ta giảng cái Kim Cang, không ai giảng cái chữ trụ nữa đâu. Không ai giảng được chữ trụ này. Mà không ai hỏi được một câu mà hỏi thông minh như vậy đó. Một câu hỏi ác dễ sợ, hỏi dễ trụ cái không khí có gọi là trụ không? Hỏi rất là khôn ngoan. Ác. Cái thứ này sau này người ta hỏi lại cho mà chết, xám mặt luôn. I explain in Vietnamese. It's a very good question. Do I need oxygen? Do I draw on oxygen? And I said, it's such a smart question, also a vicious question from my perspective. I hope the young man someday will experience a similar kind of process where you sit up here and people ask that kind of question. It's called cause and effect. Okay, we continue this next week. Okay, thank you for coming. We're gonna stand up and do the transference of for rebirth to close out the today's session. So please turn to page 38 of the small booklet. It takes 8 minutes to complete it. Nam mô Chính Lăng Đi Bồ Sa Mô Hê Sa. Nam mô Chính Lăng Đi Bồ Sa Mô Hê Sa. Nam mô Chính Lăng Đi Bồ Sa Mô Hê Sa. Nam mô Huệ Sa Hô Bồ Sa. Huệ Sa Hô Bồ Sa. Bồ Đề Bồ Lô Mi Đô Sinh Chế Văn Thế Đại Bồ Sa. Sinh Sang Bồ Đề Bồ Lô Mi Đô Sư. Chào chế ưu yên chế công ngữ y chế bù sơ lý sư. Sơ bù y công công bù y sơ. Sơ chi sư công công chi sư sơ. Sâu xiang sinh sư y phu ru sư sơ lý sư. Sư chú phá công xiang bù sơ. Bồ Miết Bồ Gấu Bồ Chính Bồ Chân Bồ Chia Sư Chú Công Trong Bồ Sơ. Bồ Châu Chẳng Chính Sư Bồ Yên Ơ Bì Sơ Sân Y Bồ Sơ Sân Xiang Quế Chủ Pháp Bồ Yên Chế Nại Chư
一世间，无明亦无明尽，乃至无老死亦无老死尽，无尽灭道无智亦无得亦无所得，菩提萨埵亦有人阿弥陀佛，心无碍，无碍无有功无愿力，颠倒梦想，究竟涅槃，三世诸佛，依般若波罗蜜多故，得牛罗罗三藐三菩提，无智般若波罗蜜多，十大神咒，十大明咒，十大长寿，十无等等咒，能除一切故，正实不虚，无说般若波罗蜜多咒，即作咒言，揭谛揭谛，波罗揭谛，波罗僧揭谛，菩提萨婆诃，南无阿弥陀佛，耶罗多揭罗耶，罗地耶罗阿弥利多婆毗，阿弥利多悉当婆毗，阿弥利多毗萨埵地，阿弥利多毗萨埵多，揭弥利揭揭那揭那迦利娑婆诃，南无阿弥陀佛，罗多揭多耶罗地耶罗阿弥利多婆毗，阿弥利多悉当婆毗，阿弥利多毗萨埵地，阿弥利多毗萨埵多，揭弥利揭揭那揭那迦利娑婆诃，南无阿弥陀佛，耶罗多揭多罗地耶罗阿弥利多婆毗，阿弥利多悉当婆毗，阿弥利多毗萨埵地，阿弥利多毗萨埵多，揭弥利揭揭那揭那迦利娑婆诃，南无萨瓦难多耶多瓦勒智利安三波拉三波拉吽，南无萨瓦难多耶多瓦勒智利安波拉三波拉吽，南无萨瓦难多耶多瓦勒智利安三波拉三波拉吽，南无苏鲁巴耶安多耶多耶拉日多安苏鲁苏鲁波拉苏鲁波拉苏鲁娑婆诃，南无苏鲁巴耶安多耶多耶拉日多安苏鲁苏鲁波拉苏鲁波拉苏鲁娑婆诃，南无苏鲁巴耶安多耶多耶拉日多
顶礼佛舍利。南无